Xin chào mọi người, mình là Lanh và như thường lệ đây là bản tin Lab News. Thế là đã được vài ngày kể từ khi Apple ra mắt iPhone 15 và Apple một lần nữa quyết định rằng 60Hz là đủ tốt cho những chiếc điện thoại iPhone 15 thông thường. Không phải là mình không mong đợi sự nâng cấp lên 120Hz từ Apple và điều này cũng khiến mình khá là khó chịu với việc Apple chỉ trang bị cho máy của họ màn 60Hz mà thôi. Nhưng mình thấy khá là buồn cười với những comment cho rằng điều này là hoàn toàn đúng. Bạn thấy đấy, trong vài ngày qua khi dạo qua các trang Twitter công nghệ thì mình thấy điều mà người ta nói rất nhiều là người tiêu dùng bình thường không quan tâm đến tốc độ là mới 120Hz. Thì về cơ bản, những người này đang biện minh rằng Apple biết rõ hơn điều gì tốt cho người dùng của họ và tần số 60Hz đủ tốt cho một chiếc iPhone có giá khởi điểm từ 20 triệu. Đây cũng chính là những người đã ủng hộ Samsung khi họ cung cấp màn hình 60Hz trên Note 20 vào 3 năm trước và thậm chí Google cũng phải đối mặt với phản ứng dữ dội như khi cung cấp điều tương tự với dòng Pixel A của họ. Nếu bất kỳ công ty Android nào ra mắt điện thoại có giá bán khởi điểm từ 20 triệu và cung cấp màn hình 60Hz, điện thoại đó sẽ bị hủy bỏ ngay lập tức hoặc là bị chỉ trích thậm tệ. Nhưng bạn sẽ không thấy điều tương tự này đối với Apple và mình thấy điều này khá là bất công. Mình cũng phải công nhận rằng hoạt ảnh trên iOS tốt hơn một chút so với trên Android. Tần số 60Hz tương tự trông đẹp hơn trên iOS so với trên Android. Không có nghi ngờ gì về điều đó, nhưng vẫn không thể nào có sự tương đồng giữa màn hình 120Hz và màn hình 60Hz. Khi bạn đưa cho những người tiêu dùng bình thường này sự lựa chọn giữa iPhone thông thường và iPhone Pro, họ thường nói chiếc này có vẻ chạy nhanh hơn, chắc là máy sẽ khỏe hơn mà không thực sự biết là tại sao. Họ có thể không thực sự hiểu màn hình 120Hz là gì, nhưng họ chắc chắn có thể cảm nhận được sự khác biệt mà nó mang lại. Vì vậy, lập luận cho rằng người tiêu dùng bình thường không quan tâm là sai lầm. Ý mình là nếu chúng mình đi theo logic đó, người tiêu dùng cũng không quan tâm đến những con số đằng sau camera. Họ không quan tâm đến chip A17 Pro, họ không quan tâm đến màn hình OLED và họ thậm chí không quan tâm đến đảo động. Về cơ bản, họ không quan tâm bất cứ điều gì. Một điều mà mình thấy ở đây là sự thiếu công bằng khi những người này bác bỏ một điều gì đó không tầm thường. Họ cho rằng mọi người không quan tâm, sau đó họ quay lại và nhiệt tình chào mời tất cả mọi người những nâng cấp này đáng để mua hay đáng để người dùng lựa chọn. Nhưng bạn biết lý do thực sự khiến Apple không loại bỏ màn hình 60Hz vào năm 2023 là vì họ biết phần lớn người dùng của họ sẽ không chuyển sang nền tảng Android, vì Apple đã nhốt họ trong khu vườn có tường bao quanh khép kín với những thứ như là FaceTime, iMessage, AirDrop, vân vân. Vì vậy, họ không đi tìm hay nhìn nhận khách quan rằng Samsung và Google cũng đang cung cấp những tính năng vượt trội với cùng một mức giá hoặc thậm chí là còn thấp hơn. Điều đó thật đáng tiếc vì nó cản trở những công nghệ tốt dành cho người tiêu dùng bình thường. Mặc dù đúng là người tiêu dùng thông thường có thể không thể hiện sự quan tâm đáng kể đến những tiến bộ này, nhưng điều quan trọng cần nhấn mạnh là họ không nên bỏ qua những lợi ích của những công nghệ tiên tiến này, vì bây giờ mục đích của điện thoại là hỗ trợ cuộc sống hàng ngày và công việc. Cũng không phải tự nhiên mà các YouTuber hàng đầu họ chọn Android để làm việc, còn iPhone để giải trí. Cho nên chúng ta cần phải nhìn nhận mọi thứ một cách khách quan, bởi vì trách nhiệm của những người tiêu dùng là lên tiếng và buộc các công ty phải chịu trách nhiệm và không làm ngơ, để họ không lừa gạt người dùng vì họ không quá am hiểu về công nghệ. Chúng ta đã bỏ ra một số tiền không phải là nhỏ, cho nên điều mà chúng ta nhận lại mình nghĩ là phải hợp lý. Đó chính là cách mà nhà sản xuất tôn trọng người dùng. Và mình cũng không phủ nhận rằng Apple họ phải có một quá trình chinh phục khách hàng như thế nào để mà kể cả khi họ ra mắt một chiếc điện thoại mặc dù không được nâng cấp quá nhiều, nhưng nó vẫn nhận lại được sự đón chờ quá là nồng nhiệt. Nhưng chúng ta cũng không thể cứ im lặng mãi được. Vậy bạn có đồng ý với quan điểm này của mình? Bạn có quan tâm đến màn hình 60Hz của Apple hay không? Hay như vậy là đủ đối với bạn khi phải bỏ ra 20 triệu? Hãy cho mình biết ý kiến của mọi người ở bên dưới comment nhé! Và anh em nào đang quan tâm tới iPhone 15 series, đừng quên đăng ký nhận thông tin ngay tại Clickbuy để có thể nhận máy sớm nhất với giá tốt nhất, cũng như ưu đãi lên đến 6 triệu đồng như tặng gói bảo hành rơi vỡ vào nước độc quyền của Clickbuy, bảo hành một đổi một máy mới trong vòng 12 tháng, trợ giá thu cũ đổi mới lên đến 1,5 triệu đồng, tặng sạc 20W chính hãng của Apple, giảm 500.000 và tặng phiếu mua hàng 1,5 triệu đồng khi mua sản phẩm Apple khác. Đường link mình sẽ để bên dưới nhé. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Đừng quên hãy like và subscribe kênh để cập nhật thêm những thông tin công nghệ mới nhất nhé. Bye!